大家好，我是小叔。刚刚去朋友的坝里搬了地笼，回到码头。因为那个坝跟那个海湾连接的，过几天是大潮水了。朋友说，如果不抓的话，那个鱼虾也会跑掉。因为朋友去打工了，所以今天晚记得我打电话过来。那个坝不是以前在外面抓乌头那个坝，另外在红树林旁边朋友做一个坝的。但愿明天收获多多，回去。今天早上去朋友的坝里抓了虾，现在拿过去卖，抓了有几斤。Giờ ấy chị ngắm giờ dọc mà giờ lâu cuối tháng bây giờ này贵这也是纯粹的嘞。10倍啊！那种好似10倍啦。我點知佢嘅價？咩啊？80哎，喂，Chăm chui à, bé hạt dạo cái nằng ngon chứ. Ta chậm. Ta chậm. Chậm anh lên no, chậm anh chỉ hả? Nhanh chứ? Cầm theo à? Có chấm chì vậy à? Không buồn thế nè. Bố gì vậy? Thì cái liệt gì à, liệt chứ? Có chấm chì à? Thì qua sầu dặn á, cho bà Trung ấy chia ra tiếng hay kìa. Cái này幾多錢啊？ nhập vốn mình nó chiều ta các gì làm gì mình chịu我介人咧過去啦，就係話本身以後啲街㗎。我自己嘢嘅。nhập vốn錢咧過嚟，冇係啊嗱，錢就過嚟。就呢份二十，錢夠12蚊紙咯，係啊，錢咧。10蚊紙咯，你落咗10蚊紙喎。哦，都72咯。那是。3蚊。你定几时？không biết rồi hộp hại đó là làm thao chi nhiều chuyện đấy quay quăng rồi刚才下雨，这个钱都被他淋湿了，蛮大哦，刚才那个雨。今天过来卖的还很快，一下子就卖光。那现在回去了，回去了，衣服都淋湿了。那今天的视频就分享到这，感谢大家的关注与支持，下次再见。